Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, có vẻ như đạo diễn cùng nhà sản xuất đã đẩy nhanh tốc độ so với nguyên tắc trước đây. Thế nhưng, cũng vì thế mà hành trình tiếp theo của Tiêu Viêm đã trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều khi mà vừa tới Trung Châu, nam nhân kia đã gây thủ chuốc oán với khá nhiều thế lực. Bởi vậy, anh ấy đã bị vô số các thế lực lớn truy đuổi. Và hành trình đó như thế nào, chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu nhé! Đầu tiên, Tiêu Viêm vừa đến Trung Châu đã trợ giúp Hàn gia đấu với Hồng gia. Trong trận chiến đó, Tiêu Viêm có hơi nặng tay, chẳng những đánh bại quý tử của gia chủ Hồng gia, anh ấy còn tiện tay phế luôn tên này diệt cỏ tận gốc. Tuy nhiên, chuyện này cũng do tên kia tự chuốc lấy mà thôi, vốn dĩ đánh bại hắn ta xong, Tiêu Viêm đã liền rời đi. Thế nhưng, tên kia vô cùng thâm độc, ngay khi bị Tiêu Viêm đánh bại, hắn ta đã ra tay đánh lén. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã đánh cho hắn ta trở thành phế nhân. Chứng kiến con trai từ thiên tài trở thành phế nhân, Hồng Lập, cha của Hộp Thần vô cùng tức giận, quyết định một sống một còn với Tiêu Viêm. Tuy nhiên, không chỉ có Hồng Lập, Bắc Trầm Vân, tứ trưởng lão của Phong Lôi Các phía Bắc cũng định ra tay động thủ, bắt Tiêu Viêm tra hỏi về Tam Thiên Lôi Động. Phía xa, thấy đám người kia như vậy, Hàn gia muốn nhúng tay vào cũng không được nữa. Như hiểu ra vấn đề, Tiêu Viêm quyết định một mình chịu trận. Nhìn Bắc Trầm Vân, Tiêu Viêm dõng dạc nói: "Muốn phế ta? Nói thật, tu vi ngũ tinh đấu tông của ngươi thì vẫn chưa đủ tư cách." Nghe vậy, lão gia hỏa kia tức giận lập tức lao lên. Thế nhưng khi lão ta sắp đánh đến thì Hàn Tuyết đột nhiên lại đứng ra chắn trước người Tiêu Viêm. Rất may, Tiêu Viêm kịp thời kéo nàng lại, sau đó trả nàng về vị trí an toàn. Xong xuôi, anh ấy liền dùng ra khôi lỗi cản lại đòn công kích của Bắc Trầm Vân. Sau đó, Tiêu Viêm liền sai địa yêu khôi lấy mạng lão gia hỏa kia. Thấy địa yêu khôi cấp bậc này xuất hiện, Hồng Lập cũng liền tham chiến. Ngay lập tức, hắn ta liền công kích về phía Tiêu Viêm. Đáng tiếc, Tam Thiên Lôi Động của Tiêu Viêm quá nhanh, chỉ thoáng chốc, toàn bộ công kích của Hồng Lập đã trượt hết. Nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm đã ngưng tụ Phật Nộ Hỏa Liên trong tay. Cảm nhận năng lượng kinh người, Hồng Lập phải kêu gọi toàn bộ trưởng lão của Hồng gia trợ giúp. Thế nhưng, tất cả đều đã muộn, khi hỏa liên phát nổ, nó đã liền khiến hàng chục cường giả của Hồng gia mất đi sức lực và nằm xuống mặt đất. Trong số đó, một vài gã đấu hoàng đứng dậy đều bị Tiêu Viêm lao tới cầm trọng xích đánh cho tàn phế và trở thành một phế nhân. Còn bên ngoài, cái tên Bắc Trầm Vân cũng bị địa yêu khôi tần cho một trận, khoảng cách tới cửa tử cũng không còn xa nữa. Đến đây, Hồng Lập phẫn nộ, hắn ta lập tức bóp nát ngọc giản gọi lão tổ tới cứu. Nơi xa, ngay khi cảm nhận được sự kêu gọi ấy, một lão giả xuất động. Còn Tiêu Viêm thấy tên kia như vậy, anh ấy liền một chưởng đánh bay Hồng Lập, một tên thực lực đã tiếp cận đấu tông. Sau đó, hai cánh khẽ động, anh ấy định chạy đi, thế nhưng đã muộn, lão tổ của Hồng gia, Hồng Thiên Khiếu thực lực ngũ tinh đấu tông đã tới. Thấy thế, Tiêu Viêm liền hút lấy thân thể Hồng Lập và rót đấu khí vào trong đó rồi ném đi. Chỉ cần Hồng Thiên Khiếu không hóa giải, nó sẽ nổ tung. Chứng kiến chuyện này, lão gia hỏa kia không thể bỏ con rể mình được. Bởi vậy, lão ta liền đuổi theo Hồng Lập. Nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm liền thi triển ra phiên hải ấn, sau đó cùng địa yêu khôi công kích về phía Bắc Trầm Vân. Đón nhận một đòn này, Bắc Trầm Vân liền bị bắn thẳng xuống mặt đất nằm bất lực. Cũng vì thế, nạp giới của một ngón tay liền bị địa yêu khôi bẻ đi. Xong việc, Tiêu Viêm hai cánh khẽ động, anh ấy mau chóng bỏ chạy về phía xa. Thế nhưng, cái tên Bắc Trầm Vân kia vẫn cố dùng toàn lực, phóng một đạo ấn ký trúng người Tiêu Viêm, với hy vọng sau này có thể tìm được anh ấy và truy sát. Còn Tiêu Viêm, mặc dù bị trúng ấn ký, thế nhưng mặc kệ, anh ấy liền bỏ chạy về phía xa. Sau đó không lâu, Tiêu Viêm liền tìm một cái động khẩu và tiến hành tu luyện, hồi phục lại cơ thể. Xong xuôi, Tiêu Viêm liền lấy nạp giới của lão gia hỏa kia và phá đi linh hồn ấn ký của hắn. Sau đó khi mở ra, Tiêu Viêm phát hiện bên trong nạp giới có một quyển trục. Nhưng quyển trục này, Tiêu Viêm nhanh chóng mở ra. Ngay lập tức, những dòng chữ kia đã liền hấp dẫn Tiêu Viêm, khiến anh ấy mê mẩn. Điều này cũng bởi đó là cuốn công pháp địa giai cao cấp đấu kỹ Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, một bộ công pháp sau khi tu luyện đại thành, nó có thể so sánh với thiên giai. Thế nhưng, muốn tu luyện nó, người tu luyện phải có căn cơ Tam Thiên Lôi Động đại thành mới được. Thấy thế, Tiêu Viêm liền xem kỹ hơn. Sau một hồi, anh ấy mới hiểu đây cũng chỉ là một bản chưa hoàn chỉnh mà thôi, thế nhưng như thế cũng là tốt rồi. Cuối cùng, xong xuôi mọi thứ, Tiêu Viêm liền loại bỏ đi ấn ký mà lão gia hỏa kia lưu lại rồi biến mất không thấy tăm hơi. Không lâu sau, tại nơi Tiêu Viêm tu luyện, xuất hiện hơn chục vị cường giả cấp bậc đấu hoàng và đấu tông lần lượt bay tới. Tìm kiếm một hồi, cuối cùng Tiêu Viêm cũng xuất hiện. Sau đó lời qua tiếng lại một hồi, anh ấy liền lao tới cùng hai tên đấu tông và chục tên đấu hoàng giao chiến. Liệu rằng Tiêu Viêm có lấy mạng được đám người này không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!